Hey, what's up, Rob? So, in this stream, I'm gonna be speaking Vietnamese. We're just gonna give it a couple of minutes. I try to see if anyone come in. Then we'll start. It's just gonna be like a very short stream. Um, hello, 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 hello. Wait, hello, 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 hello. Test, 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 test. Nghe chưa, nghe chưa, nghe chưa, nghe chưa, nghe chưa, nghe chưa. Ok, ok. So, stream này ngắn thôi. Con mình dậy thì mình sẽ tắt. Thì hôm nay thì mình muốn làm ok, nó sẽ như thế này. Ok, mình đã có một cái dự án rồi. Dự án này full stack đơn giản thôi, không có gì cả. Ờm, thì mình đã có một cái dự án ở đây rồi. Đây, nó thì sẽ như thế này. Đấy, API web và có hai app, một app backend và một app frontend. Alright. Thì mình sẽ code cái dự án này hoàn toàn ở trên VS Code, nhưng mà mình sẽ mở web store cùng một lúc đó, nhưng mà mình sẽ code bên VS Code. Thì có những cái phím tắt nào, những cái flow nào mà mình hay sử dụng bên web store mà bên VS Code mình không có sử dụng được thì mình sẽ chuyển qua bên web store mà mình show cho các bạn thấy. Thì ở đây dĩ nhiên là mình không có phải là muốn nói xấu gì VS Code, cho nên mình chỉ muốn show cho các bạn thấy là một cái số cái flow mà ở bên web store nó sẽ tiện hơn rất là nhiều khi mà làm việc, đặc biệt là khi làm việc với Angular. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu và nói về làm việc với Angular, nhưng mà thực sự là mình sẽ bắt đầu ở dưới backend trước, có nghĩa là mình sẽ dùng Nest, mình sẽ bắt đầu ở dưới Nest.js trước. Ok, bắt đầu nha. Ok, thì việc đầu tiên thì mình sẽ là init project, đúng không? Init project thì mình sẽ dạy npx create nx workspace. Latest nx post, mình sẽ đặt cái này là nx post VS Code. Right. Không, nói stream này mình nói tiếng Việt thì mình sẽ nói tiếng Việt, không nói tiếng Anh. Mình sẽ đặt là apps next cloud, yes. Thì việc đầu tiên là mình sẽ init cái NX workspace trước. Rồi mình sẽ init NX workspace trước, sau đó mình sẽ um, mình sẽ install một số thứ và mình sẽ clean up một số thứ. Ok, thì bây giờ mình đã có workspace này thì mình sẽ vào NX plus VS Code. Ok, thì đây là cái workspace. Alright. Thì bây giờ mình sẽ install um, một số cái dependencies. Thì đầu tiên nó chính là normal Nest.js. Right. Oh, Nest? Normal Nest. Normal Nest. Not Nest.js. Nest. Good morning. Nope. Good evening. Good evening. Ok. Thì bây giờ mình đã có Nest.js đúng không? Thì mình sẽ install tiếp những cái dependencies mà ở phần backend mình sẽ cần. Thì mình có mở một cái màn hình riêng bên này để mà mình thấy được cái dependency nó là cái gì để mình mở bự. Okay. Thì mình sẽ có là thôi để setup add normal nest, right. Để mình setup luôn cả dự án luôn, thì nó là mình sẽ generate ra một cái nest app là API. Mình cần help API, right. Name skip package unit test runner, tag of scope API type app, then a long config linter unit test runner,
mình sẽ vẫn sẽ để test, mình vẫn sẽ để test. Ok, thì bây giờ nó sẽ chạy, nó generate ra cái Next.js application, sau đó mình sẽ clean up cái Next.js application, rồi mình sẽ install và mình sẽ bắt đầu. Ok, rồi, this is API, read init API, right. Mình sẽ kiểm tra dependency trước, rồi mình sẽ clean up. Chờ tí. Đang ở nhà. Ok, mình mình có điện thoại, mình có điện thoại. Ok, thì mình vừa update dependencies của mình lên hết đúng không? Rồi mình sẽ chạy lại npm install. Mình nói là đây là upgrade packages. Ok, bây giờ sẽ mở code, sẽ mở code, rồi sau đó mình sẽ mở cái WebStorm nữa. Đấy, thì những cái bạn nào mà mới vô thì mình nói cái format đó là mình sẽ code toàn bộ ở trên VSCode. Đấy, nhưng mà có một cái số flow nào đó mà mình không làm được ở bên VSCode, mình sẽ nhảy qua WebStorm mà mình làm. Thì mình đó, đây là WebStorm và mình chỉ để đó thôi. Bây giờ mình sẽ chuyển qua VS Code. Đây. Đấy, đây là VS Code. Này cái thứ nhất là mình không thích ở thằng VS Code là khi mà mình bật cái Explorer extension. Đấy, mình có Angular Language Service, mình có Color Highlight, ESLint, mấy cái này không quan trọng. Theme và IntelliJ key bindings, mình đang sử dụng cái key binding của IntelliJ. IntelliSense for CSS class name, Jest Runner và Live Share. Thì nếu mà các bạn nào mà có gợi ý nào và extension nào mà khi mà làm việc với lại Next.js hoặc là làm việc với Angular thì nói cho mình biết. Thì hiện tại là mình chỉ có những cái extension này. Ok, thì cái đầu tiên mà mình không thích là khi mà mình mở cái thằng Explorer của thằng VS Code ra, nên nó không có focus vào cho mình nếu như mà không có file nào đang lựa chọn. Nó không có focus vào cho mình. Hay, còn ở bên WebStorm á, thì ví dụ như mình mở mình đóng đúng không, thì mình mở lên nó sẽ focus vào và mình có thể di chuyển được. Thì ở thằng bên VS Code á, khi mình mở ra thì mình phải gõ vào là focus folders view thì mới nó focus cho mình. Ok, thì nó focus vào đây thì mình sẽ clean up mấy cái đống này một tí. Đấy. Thì đa số một cái dự án mới thì mình hay chuyển nó thành dạng là dấu ngã hay là dấu móc ha. Ok, cái tiếp theo là mình sẽ chỉnh prettier on save. Ok, và trong cái thank you. Và ở trong cái settings của mình thì mình có code actions on save, nó sẽ organize import cho mình và nó sẽ chạy prettier. Ok, that's it. Để chạy thử nhá. Ví dụ như mình làm này thì nó sẽ chạy prettier cho mình, ví dụ vậy. Ok, thì mình đã clean up cái đấy và bây giờ mình sẽ clean up trong cả app controller đồ các kiểu. Thì hai cái này mình không, how to delete a file.
Đây, phím tắt delete file là thế nào? Phím tắt delete file là gì? Ok. Rồi lựa chọn nhiều file. Oh my goodness. Ok, delete. Mình sẽ delete hai cái file này. Uh, ok, delete file này. App module. Done. Right. Clean up. Và mình sẽ xóa luôn cái git keep này. Done. Rồi bây giờ quay lại đây mình sẽ nó là core clean up. Done. Thì bây giờ mình đã clean up cái thằng API của mình. Thì bây giờ mình sẽ install dependencies mà thằng API nó cần. Ok, nó sẽ là auto mapper, core class, micro and Nest.js, micro ORM, core MongoDB, Nest.js. We have Nest.js, config, passport, Swagger. We have bcrypt, compression, helmet, passport JWT, Swagger, UI Express. Right, I think that's the basics. Okay, mình có một số type dependencies là bcrypt và passport JWT. Ok, thì cái đầu tiên mà mình muốn làm là mình sẽ setup cái configuration của mình là port rồi database rồi cái kiểu, rồi mình sẽ connect vào database. Đó là cái mà mình muốn làm đầu tiên. Ok, thì bây giờ mình sẽ generate Nest.js nest lib details config. Mình đã có setup ở đây rồi, type lib, context config. Thì mình sẽ tạo một cái library Nest library đặt tên là utils config, và cái directory của nó sẽ là API. Thì nó sẽ tạo ở trong cái libs API cái utils config cho mình. Alright, thì bây giờ ở trong cái utils config này mình sẽ có cái gì? Ở trong cái utils config này mình sẽ có không phải web form, sorry, VSCode. Ở trong cái utils config này mình không có cái file config module, không cần. Thì bây giờ mình sẽ vô đây, mình xóa cái này đi ha. Quay lại đây và mình tạo file mới. Phím tắt tạo file mới ở trong VS Code là gì? Mình phải làm cái là new file. Ok, thì tạo file mới nó sẽ là app.config.ts. Right? Mình sẽ có app config register as đây là một cái import của mình. Sao không có? Thì bây giờ mình muốn là register as là app, đúng không? Thì nó sẽ là host port scheme và get domain. Thì nó là như thế này. Thì bên VS Code tại sao mình không có import được cái này? Đây. Thì bây giờ nếu mà mình qua bên VS Web Store, đúng không? Như là export cons app config register as, thì nó sẽ import được. Ok, thì cái file này mình sẽ code ở bên Web Store vậy.
host nó sẽ là process.env.app host or localhost. Port sẽ là process.env. Oh, is that a function? All right. It's a function dot app port hoặc là ba right. Tiếp là scheme process.env.app scheme http, and then we have a get domain return this dot scheme this dot host this dot port save. Optimize import, run PDF, apply. Done. Ok. Rồi, xong cái khoản này mình sẽ quay lại VS Code lại. Thì bây giờ ở bên trong cái app config mình sẽ có cái này, mình sẽ expose hai cái, mình sẽ expose cái type là app config. App config nó sẽ là config type. Ok. Config type. Đấy. Ok, một thứ nữa. Có một thứ nữa là mình đang ở đây đúng không? Mình đang ở đây. Thì bên VS Code á, nó không có cho mình import, thì mình sẽ phải chạy lên line đầu tiên đúng không? Rồi mình nhảy ra mình gõ config type. Rồi bây giờ muốn quay lại cái chỗ dòng 12 thì làm thế nào? Quay lại cái chỗ cuối cùng mà mình gõ làm như thế nào? Đấy. Thì bây giờ ở bên WebStorm nó như thế này. Mình sẽ xóa cái này đi. Ở bên WebStorm á, mình có là type app config đúng không? Thì giả dụ như mình không có, nó có cho mình import, nhưng mà bây giờ mình nói là ok nó không có import, mình gọi là config type. Để mình lên đầu dòng đầu tiên, mình gọi config type. Sau đó mình bấm là command shift, nó sẽ trả mình về cái cursor cuối cùng. Mình gọi tiếp thôi. Đấy. Thì bây giờ quay lại VS Code thì mình phải di chuyển. Thì nó là export type app config, config type of app config. Right. Ok. Bây giờ bên ở đây tiếp tục là một cái là inject app config, nó sẽ là một cái function inject reject cái app config dot key dot. Ok. Alt mũi tên trái, alt mũi tên trái. Really? Hold on. Config type, right? Lên đây, alt mũi tên trái. No. Tuyến của mình phím khác, bạn cho mình cái tên của cái đó đi. Cho mình cái tên của nó đi. Cái tên của cái phím đó đó. Tại vì mình đang sử dụng keymap khác. Mình đang sử dụng key binding của IntelliJ. Cái tên của nó là cái gì? Cái tên của nó ví dụ như là cursor gì đấy. No, I don't want to use Vim. I don't want to use Vim. Go back. Go back in edit. Location. Oh, this one. Command this one. Okay. So lại nha. Config type. Số 1. Xong rồi quay lại. Okay. Okay. Command command dấu đó. Command ngoặc vuông. Command ngoặc vuông. Yeah. Rồi, thì bây giờ mình đã có cái này, mình làm thêm hai cái config nữa, mình cần hai cái config nữa. Thì nó cũng là tương tự thôi, nó sẽ là new file config.ts config is the as sao phải cài extension mới auto import được hả? Ok, để cài extension là import.
how to import. Okay, how to import. All right, here we go. Sẽ là auth, nó là JWT secret process.env.jwt secret or JWT super secret, JWT expire, JWT expire process.env.jwt expire 7-day, and then we have soft number process.env.jwt sort 12. Then we have export type of config type, type of config, export con inject of config, inject of config.key. This one needs to be normal. Okay. Right, next one mình cần thêm new file db config.ts for cons db config register as db. All right, db we have uri process.env.mongo uri mongo db localhost 271.017, and then we have db name process.env.mongo db name, and export VSCode. Let's do that. Same thing, we have type db config, and we have config type of db config, export cont inject db config, inject type up that db config.key. Right. Now mình cần export. Ok, thì bây giờ là cái utils config của mình đã xong, thì mình sẽ tạo thêm một cái là feature config. Cái mình sẽ mở này ra, mình sẽ chạy là g normal nest lib feature config. There we go, and this is type lib, actually type feature và context là config. Ok, mình mở lại JSON, project.util. This is details. Và mình sẽ mở là feature config. Thì cái feature config này là cái nhiệm vụ của nó chỉ là import mấy cái hàng con configuration hồi nãy, và nó sẽ expose ra cho thằng app module của mình. Thì cái luật ở đây là app module chỉ import từ feature thôi, hoặc là external module thôi, chứ không có import từ những cái type khác. Thì khi mà mình nhìn vào cái type này thì mình sẽ thấy là cái type này là type feature, thì app module chỉ được import từ type feature thôi. Thì mình có thể đặt cái ESLint rule này để mà mình kiểu như là có cách nào cái rule này mình có thể đặt là ví dụ như là nếu là scope type, nếu là type là application thì chỉ only thì chỉ có thể được import từ type feature, ví dụ vậy. Ok, thì bên thằng này thì mình sẽ có là, để mình mở code bên này ra nhớ. Ok, đơn giản thôi, nó chỉ có một cái import là config module. Config module Next.js config.
config module. No, what? Nhảy lung tung cả. Mình sẽ có là app config. What? Yes, from this. Auth config. No. Yes, from that. Và db config. See, khi mà đây là cái mình không thích ở thằng VS Code, đó là VS Code cái bản chất cái TypeScript của nó, cái TypeScript support của nó đã có audio import rồi, nhưng mà nó lại không đủ, thế là phải cài thêm một cái audio import bên ngoài. Audio import bên ngoài ok, chạy đúng cho một số thứ nhưng mà lại không chạy đúng cho cái trường hợp này nhé. Bây giờ mình muốn là import từ đây đúng không, thì thằng audio import này á, nó là import relative path, còn thằng TypeScript thì nó sẽ import đúng, tại vì ở trong cái nó đọc theo thằng csconfig base này như thế này. Đấy, ví dụ như cái flow mình đang viết luôn, dbconfig, mình sẽ lấy cái đồng đầu tiên mình enter thôi và nó sẽ sai. Ok, thì đây là cái feature config của mình, và mình sẽ vào app module và mình sẽ import cái thằng đấy vào đây. Oh no, please stop this one. Ok, thì bây giờ mình đã có cái configuration. Đầu tiên hay xuống dưới là như thế nào? Đầu tiên hay xuống dưới cũng hả? Đầu tiên thì mình không biết, hay là cái đó mình không biết, nhưng mà mình dùng là command L để chọn line, và mình chọn số 1 là chạy lên đầu tiên. Move I don't know, move to end of file. Yeah, không biết mình chỉ biết move lên đầu thôi. Yeah. Ok, thì bây giờ mình đã có cái feature config của mình rồi, có nghĩa là mình đã load được những cái configuration đó rồi, thì mình sẽ vào trong main.ts và mình sẽ sử dụng những cái configuration đó. Ok, thì đầu tiên thì mình sẽ xóa cái đống này đi ha. Rồi mình sẽ có là ở đây sẽ là app config. Đấy, cái config, và mình sẽ có app.get, mình sẽ app config this one, nó là app config this one .key. Đấy, thì mình sẽ có là app.enable cores, app.enable shutdown hooks, app.use compression, import helmet from helmet, app.use helmet, save that. Then we have clone config, yeah. Then we have Swagger. Let's set up Swagger as well. Swagger options, new document builder. Và có một số thứ nó không nhận. Ok, quay lại. Mình đang ở trên này đúng không? Mình đang import ở trên này và mình muốn quay lại chỗ này, là cái chỗ cuối cùng mình gõ. Cái này không đúng, cái comment này không đúng. Comment này không đúng lắm. Okay, document builder, we have set title, post API, set description. Yeah, mình dùng là phím tên là Moonlander. API documentation for post. Yeah, bạn nào muốn code theo thì code theo nhé. Đây là một cái full stack app mà theo kiểu là library chia thư viện chuẩn của NX đấy nha. Bạn nào thích thì cứ code theo. Mình có set version sẽ là 1.0.0, add server là
app config dot config dot domain development API dot add barrel off dot view. Alright, next mình sẽ có on Swagger doc Swagger module. What? Why? Okay. Dot create document app và Swagger doc option. Okay, so this one is let's try this. Thử rename nha. Okay. Rename sẽ là rename symbol. Swagger doc option. There we go. Good. Swagger module got set up. We have global prefix / docs app Swagger doc Swagger option doc expansion none user to show request duration June. Ok, đó là Swagger. Kế tiếp mình sẽ có là listen, right? Mình không cần cái đó nữa mà mình chỉ cần cái này là pick up for và mình sẽ có callback ở đây, right? We have listening at config domain global prefix và đây là nest application Swagger docs enable add config domain / docs save. Ok, thì bây giờ mình sẽ chạy thử nó sẽ là nx serve API. Oh no. Oh my goodness. This is no node. Okay, let's do that. App use helmet lên trên đúng không? Bạn Văn bỏ thế gì đấy, đừng có nói Vim ở đây nữa, mình không có dùng Vim đâu. Bạn dùng Vim bạn chơi chắc code bằng mình đâu, nó thật luôn. Ok, Swagger lên và API thì chưa có gì cả. See, control N và control home, cái phím N và cái phím home nó là cái phím khá bất tiện, thường ở trên những cái bàn phím dạng 10 keyless á thì nó đâu có đâu, nhưng cái bàn phím dạng này thì nó làm gì có phím home được cái kiểu, nó khá bất tiện ở những cái chỗ đấy, cho nên mình thường mình sẽ dùng là command L để mở cái line, mình chạy xuống lên line đầu tiên là số 1 thôi. Ok, thì bây giờ cái configuration của mình đã xong rồi và mình muốn setup Docker, mình muốn setup cái database của mình để make sure cái database của mình nó chạy, thì mình sẽ đầu tiên mình sẽ focus tạo một cái file là Docker Compose. Right, Docker Compose sẽ là đơn giản thôi, nó sẽ là version nếu mà mình sẽ ok, I'll do that. Okay. Services mình sẽ có Mongo, mình sẽ có là image là library Mongo, port sẽ là 27017,
và expose cái port này 27017. Oops. Volumes Mongo data db. Volumes Mongo data, we have driver local. Okay. That's MongoDB. Bây giờ mình sẽ chạy thử cái MongoDB đó là Docker compose up. Mình mất khoảng chừng 3 tuần. Mình mất tầm 3 tuần. Okay. Docker compose up. Right. Docker đã chạy trên MongoDB đã chạy trên Docker. Next thì mình sẽ setup là micro ORM. Thì mình sử dụng cái thằng ORM này. Mình đã dùng ORM này. App module. App module. Đấy, sẽ có là mình sẽ setup luôn automapper. Automapper. Oh my goodness. Singular to option name mapper plugin have micro. We have camel naming convention, new camel case naming convention. Oh. Okay, that's automapper. Mình cần micro. ORM module. Oh my goodness. Audio import thật là chán. For root async, inject dbconfig key, use factory. We have dbconfig of dbconfig. We have dbname, dbconfig.dbname. We have client URL, dbconfig.uri. Auto load entity to type Mongo. Wow, take mapper update new. Ok, thì bây giờ mình đã setup cái thằng này rồi, nhưng mà tuy nhiên cái thằng micro này nó bắt buộc mình là phải có ít nhất là một cái entity thì nó mới chạy. Bây giờ mình chạy nó sẽ bị lỗi. Ví dụ mình chạy lại Docker compose up, mình chạy serve API, nó sẽ bị lỗi. Thằng micro nó sẽ báo lỗi là nó không thấy một cái entity nào hết. Thì bây giờ mình sẽ tạo cái entities. Mình sẽ tạo luôn cái thằng entities, cả 3 thằng entities luôn. Okay, thì cái entities của mình là mình sẽ set up là nó là share data access entity. Nó là share data access entities. Feature, yeah, data access. Yep, okay. Mình sẽ có là feature share data access entities. Với lại đây xg our nest lib share data access entities, scope API type share
type data access context share. Rồi mình sẽ tạo luôn một số cái quý vị cần luôn. List là data access post. Let's do post. Type data access context post. Data access cần là feature post feature. Done. Okay. Ok, thì bây giờ bên trong bây giờ bên trong đâu thì mình đang test thử bằng VSCode mà ở bên thằng webstore mình không có cần, mà không có bật thì dĩ nhiên là mình dùng webstore quen rồi, mình dùng cái này chưa quen. Ok, thì bây giờ mình có cái entities, thì bên trong entities này mình sẽ có base entity, common entity, post entity và user entity. Thì mình không cần cái thằng module này, và mình sẽ goodness. New file base.entity.ts for class base entity. Đấy, nó sẽ là entity abstract to. Các bạn nào biết cách nào để mình có thể cho cái thằng audio import này nó work không? Mình có là id, nó sẽ là object id nó sẽ là primary key. Seriously. Next we have id string. Sẽ có auto map. This one is serialized primary key. This one. Next we have created add, new date, updated add, new date. Đấy, mình sẽ có này là auto map, type function, date. This one is property. Property and property on update, new date. Done. Ok, này là base entity của mình, và bây giờ mình sẽ có post entity và user entity. Chậm một tí. Chậm một tí. Có chừng đó nha Phương ơi. Có chừng đó. Yes, cái này là test.
Boy đen comment space, boy đen comment space. Order importer hả? Order importer hả? Như là cần post entity. Ok, bây giờ nó thằng order import nó nhận được rồi. Collection là post. Ở trong đây mình sẽ có nó là extend thành base entity, và mình có là optional props created at updated at boy đen comment space no ok, trong setting auto import cái nào có một enable auto import rồi. Alright, so optional props. Now we have text, string, we have author, identifier. Okay, identifier reference of user entity, ID, have comments, new collection. No. New collection of common entity. I guess like by new collection of user entity. Yes. Okay. Next we have auto map. And we have property. Auto map. This is type function. User entity. Not property. Is this many to one? Many to one. User entity. Wrap reference to. This is one too many. One too many. Common entity. Common entity. Yeah. Common. Common dot post. Cascade. Cascade. Dot all. Of course, this auto map. Type function. ID. Light by with many to many. Many to many. User entity. User. Like. Auto map. Type function. User entity. Right. Không được, không được. Thử nãy giờ rồi, không được. Để cuối từ bôi đen rồi để đầu, không được. Code Pro như vậy. Tại sao Code Pro lại phải dùng nvim? Tại sao Code Pro lại phải dùng nvim? Ok, đây là post entity và bây giờ mình sẽ làm qua comment entity. Nó sẽ là extends base entity, entity. There we go. Collection sẽ là comments.
Right, we have optional props, created ad, updated ad. Giống như là mình phải tự import ít nhất là một lần thì thằng audio import nó mới nhận hay sao. Text select string, we have audio map, this one, và cái này sẽ là property. No, property. Let's many to one, many to one. Many to one, yeah. Okay. Oh, identify reference. There we go. So now here mình phải có author, identify reference, user entity, ID, post, identify reference, post entity, ID, ID. Map, function, user entity, post entity. Next you have many to one, many to one, user entity, wrap reference to wrap the app for here. Post entity. Yep. So now that one is good. Next mình sẽ có user entity, expand space entity, entity, this one, collection user. Now mình sẽ có enum là user row, right? Admin, user. Optional props, created ad, updated ad, row. Vậy thế thì chết mất thôi. Nhưng mà nãy giờ là mình đã có tự import khá là nhiều lần rồi, nó vẫn không chịu import cho mình. Ví dụ như cái này đi, username, đây mình có automap, automap nó có tự import rồi nè. What the hell? Đây, automap nó có tự import rồi. Bây giờ mình muốn là unique chẳng hạn, unique không có nè ha. Property nãy giờ mình có dùng rồi, không có luôn. Okay, email, string, we have property, right? Unique and automatic. Next we have password, property. By the way, mình không phải là dân code backend cho nên có gì mà security issue, nói chung là bất cứ những cái gì đó thì các bạn nói cho mình biết thì mình cũng không có rành lắm. Okay, password, row, user row, default sẽ là user. Đây mình cũng sẽ có automap. Automap sẽ là type function sẽ là type là string, tại vì đây là string enum, right, là string enum, và mình sẽ có enum, enum là items, user row, default user row dot user, property. Next là name, optional, property nullable to auto map. Okay, mình sẽ có avatar UL, string location, string bio, string.
Next we have post new collection. Collection, no, not from Mongo. Collection mình cũng có rồi nhưng mà nó không nhận. Collection mình lấy từ micro cơ. Right, collection của post entity. This, right, yep. Và cái này là one to many. Mình cần one to many. One to many và many to many. One to many. Và có cái like. New collection, actually the same thing with this one, but it is many to many. Okay, one to many là post entity post dot author map function post entity và cuối cùng là comments new collection comment entity yes one to many comment entity comment dot author và map entity. Yeah, đúng rồi. Webstorm nó sẽ index lại. Khâu layout phím này lâu chưa? Mình khâu cái phím cái layout này được 6 tháng rồi, 6-7 tháng rồi, khá lâu rồi. Ok, bây giờ mình sẽ export. By the way, cái entity của mình như thế là nó cũng là xong rồi đấy. Mình sẽ export. Base. Okay, this is comment, this is post, this is user. Okay, so đó là share data access. Bây giờ mình sẽ vào data access post và mình sẽ import cái thằng micro module dot for feature và chuyển cái thằng post entity này vào. Right. Và kế tiếp là sẽ quăng vào cái thằng feature post này. Import API data access post module app one. Và bây giờ quay lại app module và mình sẽ import API feature post module. Save. Thì bây giờ mình đã có ít nhất một cái entity rồi. Thì mình bây giờ mình chạy code thì nó sẽ chạy. Thử lại. Thì đây là Docker Compose đúng không? Next serve API. No. Tại vì mình có setup relationship hết rồi cho nên bây giờ mình phải tạo cả ba cái thằng feature, cả hai cái thằng feature kia là user và cả thằng common nữa. Ok. Next lib mình sẽ có data access user. Scope là API type data access context user, right? Do another one for feature. Feature. There we go. Do another one for this is comment. All right, this is comment. Làm cái nữa cho feature comment. Feature. Ok. Rồi, tương tự thì mình sẽ có vào data access comment import micro module for feature comment entity, not that. This one feature comment import API data access comment. Next là data user. Import micro module for feature user env. Và nó là feature user. API data access user. No. This one. App module.
API feature user, API feature comment, save, serve API, done. See, đã chạy rồi, hết lỗi rồi, tại vì mình đã provide hết tất cả các entity cần thiết. Đấy thì mình nghĩ là mình sẽ dừng ở đây, hôm nay và mình sẽ quay lại sau ha. Thì so far mình cảm thấy là VS Code cũng khá là good, tuy nhiên có một số thứ như là auto import rồi này nọ, auto import, một số phím tắt thì mình phải cài thêm, và cái format của nó, cái mà predefined format của nó cũng không hay lắm, tại vì như cái chỗ này nó không format được, là nó cần phải có một cái line giữa những cái import và cái code của mình. Đó là thứ nhất. Thứ hai, đây so far là cũng khá là good, tại vì bây giờ mình chưa có vào cái việc gọi là debug hay là cái gì đấy. Nhưng mà cái audio import là hơi chán, với lại cái mà quay trở lại cái cũ á, hơi chán. Mình chưa thử qua là rename, refactor được cái kiểu. Mình nghĩ là cái đó ở trên phần front end á, phần Angular thì mình sẽ show cái đó được nhiều hơn. Ok, thì that's it. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong lần kế tiếp.